Rồi xin chào các bạn ha. Trên cái màn hình là các bạn thấy là 4 cái thiết bị đóng cắt, hay còn gọi là 4 cái khởi động từ. Nói chung là 4 thiết bị đóng cắt nè, từ nhỏ đến lớn nha các bạn. Và mình sẽ giới thiệu các bạn từng loại nhanh, giới thiệu nhanh qua nha các bạn. Thì đây là các đều là thiết bị đóng cắt hết, và từ nhỏ đến lớn thôi. Còn bây giờ mình sẽ nói về, đầu tiên mình nói cái này. Cái này nó cũng là một cái khởi động từ, nhưng mà nó cũng là khởi động từ nha các bạn, nhưng mà mình thường gọi là cái gơ le, tại vì nó nhỏ. Mà sao nó không lấy nét được nè. Mình thường gọi là nó là cái gơ le, tại vì nó nhỏ nghe các bạn. Đó, đây là cái gơ le 6V. Thì nó nhiều loại chân. Loại cơ bản nhất là loại 5 chân. 5 chân thì hai chân là cuộn hút, còn 3 chân kia là tiếp điểm, thường đóng và thường mở. Đó, chỉ đơn giản thôi. Còn và đây là nó cũng nguyên lý làm việc nó cũng giống cái cục khởi động từ này nè. Nó cũng có một cái lưỡi cuộn dây, thì nó cũng hút, là nó đóng cắt cái tiếp điểm bằng điện. Đây là relay 6V. Ngõ ra để kích cho nó thường là những cái module cảm biến ánh sáng, hay là module biết xử lý, hay các loại module. Đây là cũng dạng là module nè, nó điều khiển cái ngõ này nè các bạn. Đó, thì mình cấp nguồn 6V cho nó, hay là 12V nó đều chạy, nhưng mà nó để công suất cái mặc định của nó điện áp 6V. Mình cấp điện áp 6V 9V là đây, là nó cũng là số hút, và tiếp điểm nó sẽ thay đổi trạng thái từ mở sang đóng và từ đóng sang mở. Đó, đây là relay. Và relay này là các bạn chú ý là relay này không có chạy cho motor được các bạn. Relay này là nó chỉ cấp nguồn đóng cắt cho cái cuộn hút đây nè, chứ nó không có chạy cho motor được. Nó chạy cho motor là nó sẽ hư cái tiếp điểm. Relay này tiếp điểm rất là nhỏ. Kích cái nguồn kích cho nó là thường cái dạng module không à, còn tiếp điểm của nó dùng để đóng cắt cái cuộn hút. Đó chính là relay. Rồi thứ hai là cũng là relay. Đây là khởi động từ lỗ nhỏ. Nó cũng là, hay còn gọi là tên của nó là relay trung gian, relay kiến, tại vì nó trong, nhìn thấy vô trong nên là gọi relay kiến. Thì nó cũng các loại cặp tiếp điểm của nó thì hai chân là cuộn hút, nó ký hiệu hết này các bạn. Đó, thường là relay nó ký hiệu hết. Ký hiệu hai chân, chân 2 thường là chân 2 với chân 7 đó, là chân 13 chân 2 chân 7 là bên relay kia, còn cái này 13 14 là chân của cái cuộn hút. Còn mấy cái cặp này, cái relay này nó tới 4 cặp tiếp điểm, tương ứng mỗi cặp là nó có thường đóng và thường mở. Đó, và thằng này nó cũng không có chạy cho motor được nha các bạn. Này nó chỉ cấp nguồn cho cuộn hút thôi, cuộn hút của khởi động từ thôi. Và nó có nhiều loại 220 và 24, 12 luôn. Mà thường cái này 24 với 220 nhiều. Thường ở trong cái tủ điện thì nó nhiệm vụ của nó là làm relay trung gian, nó để điều khiển mấy cục hút này nè. Đó, thì nguyên lý nó làm việc của nó là y gan với cuộn hút rồi luôn, y gan với khởi động từ luôn. Nó cũng là lỗi dây, cuộn dây rồi nó hút các cặp tiếp điểm với nhau, thay đổi trạng thái. Cái relay này 220V ở trong cái hiệu của các bạn, gọi relay kiến đó. Nhìn vô thông số ở trong cho mình thấy của hãng ông Gông nè. Đó, đây là cũng là một dạng khởi động từ, nhưng mà loại nhỏ. Đây gọi là relay trung gian, relay kiến. Cái này mình gặp ở trong tủ điện rất là nhiều, nó làm relay trung gian á. Còn đây là một cái khởi động từ loại nhỏ.
thằng này nó để chạy cho các motor thiết bị nhỏ nhỏ. Thì các bạn thường các bạn ít thấy cái khởi động từ nhỏ lắm. Mình thấy mình tháo ở trong máy giặt ra các bạn, tháo trong máy giặt ra. Thì cái máy giặt cái motor quay á, nó nhỏ nên là nó xài cái hồi này được rồi. Nó không cần xài này chi cho nó tiết kiệm chi phí nha các bạn. Này thì chạy motor lớn, này thì chạy cho motor máy giặt cũng nhỏ nhỏ à. Và thằng này nó không có giống đế thằng này. Thằng này là nó xài đế của thằng này nè. Nó xài đế này nè các bạn, đế của gơ lê thời gian á, nó xài đế của thằng này nè. Thì trên đây nó cũng ký hiệu hết đó, là cái gơ lê này á, thì 12 14 là chân nguồn, còn thằng này là 2 với 7 là chân nguồn. Nói chung với cái gơ lê thời gian luôn, là chân 2 chân 7 là chân nguồn. Hồi đó học là thầy mình từng nói hoài, này là gơ lê thời gian là chân 2 chân 4 với chân nguồn, còn gơ lê kiến trung gian là chân 13 là chân 14 là chân nguồn của con hút á. Còn nhiêu là mấy cái cặp tiếp điểm thay đổi trạng thái thôi đó, từng lóng từng mở thay đổi trạng thái. Và hàng này thì nó chạy được cho motor loại nhỏ, mình làm cho trung gian cũng được, nhưng mà nó phí, tại cái trung gian thì uổng tiền, đây trung gian xài này được rồi. Và hàng này là nó cũng nguồn của nó là 220, mình lấy trong cái giặt ra đó. Đây nó có đèn led nó để báo relay này, thay lúc relay hoạt động đèn để sáng. Đó là relay trung gian của Taiwan, của Đài Loan nha các bạn. Rồi nó cũng trong luôn, nhìn vô trong thấy nó trong luôn. Và cuối cùng là giới thiệu cho bạn là cái khởi động từ. Thằng này là đúng là đồ công nghiệp, tại vì nó đóng cắt cho thiết bị công nghiệp. Đây gọi là khởi động từ nha các bạn đó. Và theo chân đuôi của cái này là ba cái dây nè, là khởi động từ 3 pha. Tại vì mình xài cho một pha nên là mình lấy cái chân giữa ra, mình lấy ốc ra, mất tiêu ốc rồi, cũ rồi. Chứ này là 3 pha mua mới rồi, mình mua 3 pha về mình xài cho nó khởi động từ điều khiển nó cỡ 3 pha. Và đây là cái tiếp điểm phụ của nó. Thì dần đi này hút xuống thì bên đây nó cũng thay đổi trạng thái theo luôn, tiếp điểm phụ thôi. Tiếp điểm phụ này nó để đóng các cuộn hút của khởi động từ khác. Và đây là cuộn hút này là cuộn hút 220V. Thì cái video trước mình có nói rồi, nói về cái video kỹ về cái phần cuộn hút rồi. Thì đây là khởi động từ để điều khiển motor, chính thức điều khiển motor luôn. Thằng này điều khiển cái motor rất là ngon, tại tích điểm nó rất là lớn, chạy tích điểm nó không bị cháy nha bạn. Nó dập nó đóng cắt cái tích điểm nó không bị cháy. Thì qua đây là mình đã giới thiệu các loại khởi động từ nhỏ đến lớn. Thì nhỏ này là nó là gọi là relay, này relay trung gian. Này khởi động từ loại nhỏ, khởi động từ lớn nè. Qua video này thì các bạn có thể hiểu biết thêm về một số loại thiết bị đóng cắt ở trong ngành điện công nghiệp nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn video tiếp theo về chia sẻ các lĩnh vực bên điện của mình nha các bạn.